Kể từ khi chúng tôi sang Úc đến nay đã 17 năm, mà tôi vẫn còn thường cảm thấy mình hoàn toàn lạc lõng. Tôi cùng với vợ và đứa con trai 6 tháng tuổi đến đây vào giữa mùa đông. Chúng tôi biết rất ít tiếng Anh. Mọi chuyện không phải là những gì chúng tôi nghĩ. Những việc hàng ngày đều khó khăn, mua hàng tạp hóa, đi đến ngân hàng, sử dụng lịch chuyến xe lửa. Nhưng chúng tôi còn trẻ và hăm hở và quyết tâm xây dựng cuộc sống tốt đẹp ở đây. Dần dần mọi chuyện trở nên dễ dàng hơn. Chúng tôi kết bạn trong cộng đồng của chúng tôi. Tôi tìm được việc làm. Vợ tôi yêu thích ngôi nhà mới của chúng tôi. Tương lai của chúng tôi dường như rất sáng lạn. Vào thời điểm đó, dù chúng tôi phải đương đầu với tất cả khó khăn của việc đến ở một đất nước mới, chúng tôi cảm thấy hạnh phúc. Trong trí chúng tôi đã có hình ảnh cuộc sống của chúng tôi sẽ như thế nào, và trong vài năm ngắn ngủi chúng tôi biết hướng đi của mình. Khi con trai chúng tôi lên 4, cháu vẫn không nói được và cháu không chơi với các trẻ khác. Tôi gọi điện thoại cho mẹ tôi ở quê nhà. Mẹ tôi nói con trai phát triển chậm hơn con gái và cháu sẽ bình thường, và tôi tin mẹ tôi. Nhưng vợ tôi nhất định cho rằng cháu bị một cái gì đó không bình thường. Tôi biết cháu không nghe lời và hơi phá phách, nhưng tôi chỉ nghĩ rằng con trai đứa nào cũng vậy. Một ngày kia khi đi làm về, tôi chưa bao giờ thấy vợ tôi buồn khổ đến thế. Vợ tôi nói rằng cô ấy không biết phải làm gì với cháu nữa. Cháu không nhìn vào mắt vợ tôi, không mỉm cười với vợ tôi. Vợ tôi nói, vợ tôi không thể nói cho cháu hiểu được. Đó không phải là lỗi con, em cần phải dạy con cách cư xử. Anh đi làm cả ngày, anh trả các hóa đơn và anh làm phận sự của một người cha. Tại sao em không thể đảm đương phần của em? Làm thế nào tôi đã có thể quá gay gắt vào ngày hôm đó? Đã đến lúc con trai chúng tôi đi học và tôi cho rằng việc này sẽ chấn chỉnh mọi thứ. Không bao lâu sau khi cháu bắt đầu đi học, giáo viên cho biết cháu gặp vấn đề tương tác xã hội và giao tiếp. Tôi nhớ tôi tự nhủ, tôi cũng vậy đó, tôi là người Úc mới không biết nói tiếng Anh giỏi. Nhưng sau đó cô giáo đề cập đến bệnh tự kỷ và trái tim tôi ngừng đập. Tôi không biết điều đó là gì, nhưng nghe có vẻ nghiêm trọng. Giáo viên đề nghị tôi đưa cháu đi bác sĩ. Cô giáo cho biết tốt nhất là cháu được chẩn đoán càng sớm càng tốt. Khi ấy chúng tôi có thể hiểu tại sao con trai chúng tôi cư xử như vậy và có kế hoạch để giúp cháu. Bác sĩ nói với chúng tôi rằng bệnh tự kỷ là chứng rối loạn phát triển. Nó ảnh hưởng đến cách con trai chúng tôi tương tác với những người khác và môi trường của cháu. Tôi không thể tin được khi bác sĩ nói rằng Úc có hơn 200.000 người bị bệnh tự kỷ, tức là khoảng 1 trong 100 người. Bác sĩ cho biết con trai chúng tôi sẽ bị bệnh tự kỷ suốt đời. Đột nhiên chúng tôi lại bị lạc lõng một lần nữa. Tôi không biết đi đâu hay làm gì. Tôi cảm thấy sợ hãi. Tôi rất muốn giúp con trai tôi nhưng tôi không biết làm thế nào. Cái hình ảnh tương lai tốt đẹp của gia đình tôi đã tan biến. Đi mua sắm là một cơn ác mộng. Con trai tôi chịu không quen và phải thành thật mà nói chúng tôi cũng vậy. Cháu dường như bị choáng ngợp bởi tất cả mọi thứ xung quanh. Cháu không thể chịu nổi, nào là tiếng ồn ào và nào là người ta. Điều đó là thái quá đối với cháu. Trước đây chúng tôi không nhận ra rằng ánh đèn sáng làm mắt cháu bị đau. Và sự việc rất khó vì cháu quá kén ăn. Cháu chỉ muốn ăn bánh mì nướng suông hoặc táo, ngày này qua ngày khác. Chúng tôi cho rằng cháu có thể dễ bị bệnh.
Chúng tôi rất sợ lúc tới quầy trả tiền. Không ai có thể chạm vào tóc cháu. Chúng tôi không thể chải đầu hoặc gội đầu cho cháu và chắc chắn là không thể cắt tóc cho cháu được. Tôi nhớ lần đầu tiên chúng tôi đến thợ cắt tóc. Vào ngày hôm đó tôi hứa không bao giờ đưa cháu đi cắt tóc nữa. Vợ tôi nhẹ nhàng chải đầu cho cháu khi cháu đang ngủ. Mỗi đứa trẻ bị bệnh tự kỷ mỗi khác nhau. Mỗi người cha mẹ đi trên cuộc hành trình của riêng mình, chung quy là học hỏi và hiểu đứa con của mình. Dần dà, việc quy trách nhiệm và tình trạng hoang mang đã tan đi khi chúng tôi bắt đầu tìm hiểu cách để giúp cháu. Chúng tôi không cần phải làm điều đó một mình. Có rất nhiều người giúp chúng tôi trong việc này. Các bác sĩ, chuyên viên chỉnh ngôn, giáo viên, gia đình và bạn bè. Tất cả đã giúp chúng tôi, giúp con trai chúng tôi. Đó là cuộc hành trình dài, nhưng tôi biết chúng tôi đang đi đúng hướng. Vợ tôi và tôi đã cộng tác với nhau một lần nữa. Vào bữa ăn tối, chúng tôi lặp đi lặp lại tập cháu nói các từ và từ từ cháu bắt đầu nói ra một vài từ. Mỗi từ, mỗi nụ cười, mỗi lần cháu ăn thử một món ăn mới là một niềm vui. Vào lúc đầu, chúng tôi không được gia đình giúp đỡ gì nhiều. Ngay cả khi cha mẹ tôi đến Úc sống với chúng tôi, nó vẫn khó. Cha mẹ tôi tin rằng chúng tôi đã bị nguyền rủa. Họ lo ngại rằng đứa cháu nội sẽ không lớn khôn để hoàn thành trách nhiệm của cháu như là một người đàn ông, và tôi nghĩ điều này đã làm cho cha mẹ tôi bị thất vọng không ít trong một khoảng thời gian. Có lẽ cha mẹ tôi sẽ dễ chấp nhận một khuyết tật thân thể họ có thể nhìn thấy hơn. Dần dà, cha mẹ tôi hiểu bệnh tự kỷ rõ hơn. Sau đó, ông bà có thể trợ giúp và tham gia nhiều hơn. Mẹ tôi gọi con trai chúng tôi là cậu bé trời cho. Cháu có một giáo viên rất tuyệt vời. Cô ấy biết cháu chủ yếu thích bóng đá và sử dụng ý thích này để làm cho cháu thích thú với tất cả mọi thứ. Toán, khoa học, đọc sách, bất cứ môn học nào cô ấy có thể sử dụng bóng đá để giải thích mọi điều. Ở tuổi 12, cháu có thể nói cho quý vị biết tên và mức trung bình của mỗi cầu thủ trong giải bóng đá thế giới. Trẻ em bị bệnh tự kỷ có vẻ có thế giới riêng của các cháu, mặc dù cháu chẳng mang về điều này. Tôi bị ám ảnh bởi ý nghĩ con trai tôi sẽ mãi mãi lẻ loi một mình. Chỉ có gia đình cổ vũ cháu ở sân sau nhà. Cháu không bao giờ kết bạn. Điều này làm tôi đau lòng. Tôi quyết định nói chuyện với trường về việc cháu tham gia đội bóng đá của trường. Tôi giải thích rằng cháu sẽ gặp khó khăn. Cháu đã cố gắng chơi với những đứa trẻ khác, nhưng dường như cháu không biết làm thế nào để bắt đầu hoặc nói những gì hay làm những gì. Nhưng tôi thực sự cảm thấy rằng đây là cách tốt nhất để cháu phát triển các kỹ năng xã hội cần thiết. Huấn luyện viên đồng ý để cho cháu thử và cho cháu vào đội bóng đá. Mọi người đã phải kiên nhẫn rất nhiều. Nhưng điều đó xứng đáng. Có những lúc chúng tôi không còn hy vọng, nhưng tôi lại tìm được niềm hy vọng với sự chấp nhận và học hỏi. Con trai chúng tôi đã đi dự trại bóng đá cuối tuần. Đây là khoảng thời gian dài nhất mà chúng tôi rời xa nhau trong 17 năm qua. Tôi rất tự hào về cháu. Là một gia đình, chúng tôi đã tiến rất xa.
Chúng tôi không bao giờ có thể biết được con đường trước mặt. Nhưng tôi biết nó phụ thuộc vào những gì tôi làm hôm nay. Hôm nay tôi không bị lạc lõng. Tôi không lo lắng về quá khứ hay tương lai. Hôm nay tôi và con trai tôi đang ở bên nhau.